Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FBNC. Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức nổi bật sau. Một số chuyên gia cho rằng vị Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đang khơi dậy căng thẳng với Đài Loan để đánh lạc hướng dư luận thế giới khỏi những khủng hoảng mà Bắc Kinh đang đối mặt, bảo vệ triệt để hình ảnh nhà lãnh đạo của mình. Thực hư ra sao? Trung Quốc tiếp tục ngáng đường con thuyền Đài Loan ra biển lớn, tuyên bố đanh thép Đài Loan là một tỉnh của Trung Quốc thì lấy tư cách gì để gia nhập Liên Hợp Quốc? Ở một diễn biến khác, vai trò chủ chiến của Trung Quốc tại Biển Đông đang diễn ra như thế nào? Xin mời quý vị tìm hiểu trong bản tin ngày hôm nay. Một số tin tức đáng chú ý khác. Châu Âu sắp có cuộc đàm phán với Trung Quốc để tìm giải pháp tái cân bằng cán cân thương mại. Trong khi đó, Nga-Mỹ vẫn đang bế tắc trong việc xử lý khủng hoảng ngoại giao. Nga phản đối yêu sách chủ quyền của Nhật Bản với quần đảo tranh chấp. Người dân Nhật Bản được vào sân cổ vũ trận đấu vòng loại World Cup 2020 Nhật-Úc. Tất cả sẽ được chuyển đến quý vị ngay sau đây. Theo tờ The Telegraph, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình dường như đang đi theo chiêu bài của Tổng thống Nga Vladimir Putin vào năm 2014. Cụ thể gần đây, nhà lãnh đạo Trung Quốc đã thể hiện nhiều thái độ cứng rắn với những tuyên bố như sấm truyền để kích động Đài Loan. Cùng với đó là những màn răn đe không ngơi nghỉ của không quân lực Trung Quốc đối với vùng trời hòn đảo. Giới chuyên gia cho rằng nhà lãnh đạo Trung Quốc đang ra sức khơi dậy vấn đề Đài Loan để đánh lạc hướng dư luận khỏi những cuộc khủng hoảng của đất nước mình. Hiện tại, nền kinh tế Trung Quốc đang bị chèn ép bởi quá trình chuyển đổi tăng trưởng, những lo ngại về tình trạng già hóa dân số, những thách thức từ đại dịch coronavirus và gần đây nhất là cuộc khủng hoảng năng lượng trầm trọng. Mục đích đằng sau là để ông Tập củng cố vị trí quyền lực của mình. Động cơ này được cho là tương tự với ý chí mà ông Putin đã nung nấu khi quyết chiếm bán đảo Crimea. Rõ ràng sự hung hăng của Trung Quốc đối với Đài Loan có thể đẩy thế giới rơi vào tình trạng hỗn loạn, một tình huống tương tự với việc Nga sáp nhập Crimea một cách bất hợp pháp bằng vũ lực vào năm 2014. Ngoài ra, một số nhà phân tích cho rằng Đài Loan cũng đang là công cụ đắc lực để ông Tập củng cố hình ảnh nhà lãnh đạo tài ba trong bối cảnh ông chuẩn bị đắc cử nhiệm kỳ 5 năm nữa và có thể lâu hơn. Theo The Telegraph, Đài Loan có thể không phải là mối đe dọa của bất kỳ nước nào, nhưng dưới góc nhìn của Trung Quốc lại khác. Từ vị trí của ông Tập đang ngồi, ông cho rằng những phần tử mà Trung Quốc cho là kẻ phản bội, đe dọa tính hợp pháp của chế độ đều phải bị xử lý, và Hồng Kông là một ví dụ điển hình. Đối với Bắc Kinh, việc chiếm hòn đảo 23 triệu dân là một điều tối quan trọng. Nếu thực sự châm ngòi cho cuộc chiến, Trung Quốc sẽ quyết chiến đến khi giành được chiến thắng vì một thất bại ê chề sẽ khiến ông Tập, người liên tục cam kết thống nhất hòn đảo, phải muối mặt. Hiển nhiên, một nhà lãnh đạo quyết đoán sẽ không cho phép viễn cảnh ấy xảy ra. The Telegraph còn cho biết các nhà nghiên cứu về Trung Quốc đã từng có ý nghĩ rằng có thể ông Tập muốn nhìn thấy chân dung của mình tại cổng Thiên An Môn ở trung tâm thủ đô Bắc Kinh, thay vì Chủ tịch Mao Trạch Đông. Còn cách nào tốt hơn để ông Tập củng cố vị trí của mình trong lịch sử hơn là lấy lại Đài Loan? Biết đâu ông Tập sẽ khẳng định được vị thế lãnh đạo của mình như ông Putin. Sau khi sáp nhập Crimea, tỷ lệ tín nhiệm của vị Tổng thống Nga đã tăng vượt bậc. Theo The Telegraph, động cơ này cũng có thể được hiểu trong trường hợp Trung Quốc gây hấn với Ấn Độ và bành trướng ở Biển Đông. Hiển nhiên, những đòn đả kích uy hiếp của Trung Quốc với Đài Loan sẽ tiếp diễn trên mọi mặt trận. Người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho biết, Đài Loan với tư cách là một tỉnh của Trung Quốc không đủ tiêu chuẩn để gia nhập Liên Hợp Quốc. Tuyên bố này được đưa ra sau khi có thông tin rò rỉ một chính trị gia nào đó ở Đài Loan đã cố tình bóp méo nghị quyết 2758 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc về phản đối việc nghị quyết này cản đường Đài Loan gia nhập Liên Hợp Quốc. Được biết, nghị quyết 2758 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc được thông qua vào ngày 25 tháng 10 năm 1971 về vấn đề khôi phục quyền lợi hợp pháp của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa trong tổ chức Liên Hợp Quốc. Nghị quyết này ảnh hưởng đến địa vị của chính quyền hai bờ eo biển Đài Loan tại Liên Hợp Quốc, là cơ sở cho chủ trương một Trung Quốc. Ông Triệu nói rằng Liên Hợp Quốc là một tổ chức quốc tế liên chính phủ, bao gồm các quốc gia có chủ quyền, và nghị quyết 2758 đã giải quyết một lần và mãi mãi vấn đề đại diện của Trung Quốc tại Liên Hợp Quốc trong các điều khoản chính trị, pháp lý và thủ tục. Vị phát ngôn nói thêm rằng hệ thống các cơ quan và ban thư ký Liên Hợp Quốc cần tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc và nghị quyết 2758 của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc. Là một tỉnh của Trung Quốc, Đài Loan hoàn toàn không đủ điều kiện để gia nhập Liên Hợp Quốc.
Ông nhấn mạnh và khẳng định thực tiễn trong những năm qua cho thấy Liên Hợp Quốc và một số lượng lớn quốc gia thành viên thừa nhận rằng chỉ có một Trung Quốc trên thế giới và Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của Trung Quốc, và họ hoàn toàn tôn trọng việc Trung Quốc thực thi chủ quyền đối với Đài Loan. Ông Triệu nói rằng Đài Loan độc lập dưới mọi hình thức chắc chắn sẽ thất bại, và các động thái cường điệu hóa vấn đề này của một số cá nhân ở Đài Loan tạo thành một thách thức trắng trợn và khiêu khích nghiêm trọng nguyên tắc một Trung Quốc và vi phạm trắng trợn Nghị quyết 2758 của Liên Hợp Quốc. Chúng tôi kiên quyết bác bỏ luận điệu Đài Loan độc lập, điển hình như vậy sẽ không nhận được sự ủng hộ trên thế giới. Chúng tôi tin rằng chính nghĩa của việc chính phủ Trung Quốc và người dân Trung Quốc duy trì chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ quốc gia, phản đối ly khai và thống nhất đất nước sẽ tiếp tục giành được sự hiểu biết và ủng hộ của Liên Hợp Quốc và các quốc gia thành viên, ông nhấn mạnh. Vị phát ngôn viên nói thêm quan điểm của Bắc Kinh về việc tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc sẽ không thay đổi. Thái độ của chúng tôi về việc bác bỏ một Trung Quốc, một Đài Loan và Đài Loan độc lập sẽ không bị thách thức, và quyết tâm của chúng tôi trong việc duy trì chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ là không thay đổi, ông nói. Ở Biển Đông lúc này, Trung Quốc rõ ràng đang sắm vai một quốc gia đầy tham vọng và thiện chiến khi châm ngòi cho vô vàn cuộc đối đầu về quân sự. Điều dễ thấy nhất là mùa thu năm nay được xem là một mùa thu rực lửa ở các vùng biển châu Á, khi Mỹ và các đồng minh đang rầm rộ tổ chức các cuộc tập trận quân sự tại khu vực mà Trung Quốc coi là sân sau của mình. Hải quân của 4 nước thuộc Bộ Tứ Kim Cương bao gồm Mỹ, Nhật, Ấn và Úc đã hội quân tập trận tại vịnh Bengal. Hồi đầu tháng 10, 2 tàu sân bay Mỹ và 1 tàu sân bay Anh đã tổ chức cuộc tập trận với 15 tàu chiến khác từ Nhật Bản, New Zealand, Canada và Hà Lan gần đảo Okinawa, Nhật Bản và ở vùng biển Philippines. Hiện các tàu chiến của Anh, Úc và New Zealand cũng đang diễn tập với các tàu từ Singapore và Malaysia. Nhật Bản đang hoán cải 2 tàu sân bay trực thăng Izumo và Kaga thành tàu sân bay thực thụ và có thể triển khai chúng đến Biển Đông cùng máy bay phản lực F-35 trong những năm tới. Chuỗi diễn tập dường như là tín hiệu báo trước cho tương lai của khu vực khi sự cạnh tranh giữa Trung Quốc và các nền dân chủ tự do ngày càng gia tăng và khu vực Biển Đông đang trở thành đấu trường quân sự của các bên. Các nhà phân tích cho rằng việc Trung Quốc ngày càng gia tăng sử dụng sức mạnh quân sự để khẳng định các yêu sách lãnh thổ rộng lớn, chèn ép các nước láng giềng và nỗ lực thống trị khu vực sẽ càng buộc các cường quốc bên ngoài phải can thiệp và kiềm hãm nước này. Tiến sĩ Lê Thu Hường, nhà phân tích cấp cao thuộc Viện Chính sách Chiến lược Úc tại Canberra, bày tỏ hy vọng sẽ có nhiều thỏa thuận tương tự như Hiệp ước AUKUS vừa qua giữa Mỹ, Anh, Úc để siết chặt vòng kiềm tỏa Trung Quốc. Cấu trúc khu vực đang xoay quanh các thành viên của Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, nhưng ASEAN khó có thể phát huy vai trò trong thời kỳ khủng hoảng, căng thẳng và xung đột tiềm tàng. Việc thành lập các liên minh ít thành viên sẽ là cơ chế dễ thiết lập và linh hoạt hơn do các quốc gia có cùng chí hướng và tập trung giải quyết các vấn đề cốt lõi. Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden có khả năng sẽ tìm kiếm những thỏa thuận tương tự như AUKUS với các nước khác, bà Hường nói. Các cường quốc bên ngoài cũng đang đầu tư vào các nước láng giềng của Trung Quốc để tất cả cùng nhau đẩy lùi tham vọng của Bắc Kinh. Đơn cử như việc Mỹ, Nhật Bản và Hàn Quốc đều chuyển giao tàu tuần duyên cho Việt Nam. Ấn Độ đã đào tạo các thủy thủ Việt Nam và hỗ trợ các khoản chi cho mua sắm quốc phòng. Sự hiện diện ngày càng nhiều của các cường quốc bên ngoài dường như đang trói tay, trói chân quân đội giải phóng nhân dân Trung Quốc POA. Tuần trước khi tàu Queen Elizabeth của Vương quốc Anh di chuyển ở Biển Đông, tàu khảo sát hàng hải của Trung Quốc không còn giữ nguyên lộ trình tuần hành trong vùng đặc quyền kinh tế của các quốc gia khác ở Biển Đông, mà đột ngột chuyển hướng để tránh tàu sân bay Anh. Cho đến nay, các phản ứng của Bắc Kinh ở Biển Đông ít quyết liệt hơn. Thông thường, POA sẽ theo dõi các tàu chiến của Mỹ và đồng minh thông qua một lượng nhỏ tàu khu trục hoặc khinh hạm, đủ để cảnh cáo các tàu phương Tây, nhưng những động thái ấy đang tương đối hiếm. Dù đang so kè kịch liệt trên Biển Đông, phương Tây, nhất là Liên minh châu Âu EU và Trung Quốc vẫn đang cố gắng mềm mỏng, hòa hiếu để đạt được những lợi ích thương mại. Hôm 12 tháng 10, Liên minh châu Âu EU cho biết, Chủ tịch khối này, ông Charles Michel, có kế hoạch hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào ngày 15 tháng 10 tới nhằm tìm giải pháp tái cân bằng cán cân thương mại EU-Trung Quốc trong bối cảnh dịch Covid-19 và các căng thẳng địa chính trị toàn cầu đang khiến mọi thứ trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Hiện tại, mối quan hệ EU-Trung Quốc đang ở mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ qua, với việc EU trừng phạt các quan chức Bắc Kinh với cáo buộc vi phạm nhân quyền ở Tân Cương và Trung Quốc cấm vận một số nghị sĩ châu Âu. Sự căng thẳng được đẩy lên đỉnh điểm khi mới đây, EU đã tạm đình chỉ một thỏa thuận đầu tư lớn giữa hai bên. Những nỗ lực của Trung Quốc nhằm cô lập và trừng phạt Litva vì quan hệ của họ với Đài Loan cũng đã khiến Brussels tức giận và khiến căng thẳng trở nên tồi tệ hơn. EU hiện đang xem xét có nên theo đuổi chiến lược đàm phán tổng lực với Trung Quốc với sự tham gia đầy đủ của 27 quốc gia thành viên hay chỉ cần một số quốc gia chiến lược. Về vấn đề Đài Loan, EU tái khẳng định lập trường của mình là hoan nghênh việc Đài Loan đầu tư và chuyển giao công nghệ cho các đối tác châu Âu và nhấn mạnh rằng Đài Loan là nhà tiên phong trong lĩnh vực công nghệ cao. Trong khi đó, đồng minh thân thiết của Trung Quốc, Nga cũng đang cơm không lành canh không ngọt với phương Tây, đặc biệt là Mỹ. Hôm 12 tháng 10, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Ryabkov cho biết, nước này và Hoa Kỳ đã không đạt được tiến bộ đáng kể trong việc xử lý khủng hoảng ngoại giao giữa hai nước. Ông Ryabkov khẳng định đôi bên sẽ cố gắng hơn nữa để giải quyết những bất đồng tồn đọng, nhưng cũng cảnh báo tình hình có thể xấu đi đáng kể trong vài ngày hoặc vài tuần tới. Quan hệ giữa hai cường quốc quân sự đang ở trong giai đoạn cực kỳ tồi tệ kể từ sau chiến tranh lạnh, với màn trả đũa ngoại giao qua lại giữa hai bên. Mới nhất là vụ Washington và Moscow chỉ trích lẫn nhau với lý do áp đặt vô cớ số lượng các nhà ngoại giao đồn trú trên lãnh thổ của nhau. Hiện Hoa Kỳ chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào. Tuần trước, Bộ Ngoại giao Nga cho biết nước này sẽ đóng cửa lập tức đại sứ Mỹ và trục xuất các nhà ngoại giao Hoa Kỳ nếu như Washington trục xuất 300 nhà ngoại giao Nga khỏi Mỹ với bất kỳ lý do nào. Trước đó, các thượng nghị sĩ Hoa Kỳ kêu gọi Tổng thống Joe Biden trục xuất trả đũa các nhà ngoại giao Nga với cáo buộc Moscow cắt giảm số lượng các nhà ngoại giao Mỹ tại Nga, khiến Hoa Kỳ chỉ còn khoảng 100 người, số nhà ngoại giao Nga ở Mỹ đang là 400 người. Những năm gần đây, Mỹ và các đồng minh châu Âu ngày càng siết chặt vòng vây với Nga nhằm bóp chết nền kinh tế, chính trị và ngoại giao của nước này, với lý do Nga đang ngày càng lăm le châu Âu và an ninh thế giới. Hôm 12 tháng 10, Điện Kremlin cho biết Nga không đồng ý với bình luận của tân Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida rằng chủ quyền của Nhật Bản được mở rộng đến các chủ đảo mà Tokyo gọi là lãnh thổ phía Bắc, Moscow gọi là quần đảo Nam Kuril. Theo người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov, chủ đảo trên là lãnh thổ của Nga và Moscow đã nhiều lần tái khẳng định lập trường và ý chí chính trị của mình ở các cấp độ khác nhau. Dựa trên các bằng chứng lịch sử, chủ đảo trên thuộc về Nga và sẽ mãi là như thế. Moscow và Tokyo nên ngồi lại với nhau để tìm ra giải pháp cho các vấn đề nhạy cảm này trên cơ sở tôn trọng chủ quyền của nhau. Tranh chấp lãnh thổ đối với một số hòn đảo được gọi là Kuril ở Nga bắt nguồn từ thời điểm Liên Xô chiếm giữ chúng vào cuối Thế chiến thứ hai. Tranh chấp đã khiến Nga và Nhật Bản không thể ký hiệp ước hòa bình chính thức và cho đến nay, hai nước vẫn đang trong tình trạng chiến tranh nếu xét về mặt kỹ thuật. Cũng liên quan đến Nhật Bản, tốc độ tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19 ở Tokyo, Nhật Bản đang dần chậm lại do số người dân nộp đơn tiêm đã giảm đi đáng kể. Theo NHK, chính quyền của 23 phường tại Tokyo dự định thu nhỏ quy mô các chương trình tiêm chủng. Có 7 phường sẽ kết thúc tiêm chủng nhóm hoặc tiêm chủng cá nhân vào cuối tháng này. Dần dần, việc tiêm chủng sẽ chỉ được thực hiện tại trung tâm y tế của thành phố. Nguyên nhân của bước chuyển đổi kế hoạch tiêm chủng này được xác định là số lượng cư dân thành phố có nhu cầu chủng ngừa đã giảm. Tính đến ngày 12 tháng 10, khoảng 64% dân số Nhật Bản đã hoàn thành đầy đủ 2 mũi vaccine. Hôm 13 tháng 10, đội tuyển bóng đá quốc gia Nhật Bản đã có màn tranh tài với đội tuyển Úc trong khuôn khổ vòng loại World Cup 2022 tại Qatar. Chính phủ Nhật đã thử vận hành một hệ thống xác định những người có nguy cơ lây lan coronavirus thấp và cho phép họ tham gia cổ vũ cho các đội bóng với số lượng tối đa là 10.000 người. Sau đó đã có thêm khoảng 5.000 cổ động viên được phép vào cổ vũ trận đấu khi họ chứng minh đã được tiêm phòng đầy đủ hoặc có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 3 ngày trước ngày diễn ra trận bóng. Hôm 13 tháng 10, Tokyo phát hiện 77 trường hợp dương tính với COVID-19 mới. Số ca mắc mới mỗi ngày tại thủ đô Nhật Bản đã giữ ở mức dưới 100 ca trong ngày thứ Tư liên tiếp. Toàn quốc ghi nhận thêm hơn 600 ca mắc mới. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.